Xin chào, hôm nay mở hộp cho anh em một con vắt resin nha. Cái con này mình nói với các bạn là mình đã đặt nó trước Tết rồi, đến bây giờ thì nó về do cái đợt dịch Corona. Con này là con Cloud, một con vắt resin 3 inch. Phụ kiện bên trong của nó này, Cloud 149, cánh, dây cáp kết nối, cái này là dùng để kẹp con GoPro. Cái bộ này là bộ lắp sẵn nha các bạn. Rồi, ở đây mình có lấy thêm 2 cục pin này. Mới chơi cho nên cũng không biết dùng pin gì, cho nên là dùng cái này vậy. 1300 95C. Này, con này là 4m nha các bạn. R-Line. Cái này thì mình bóc ra mình xem hàng thử. Cái còn nguyên của nó là như thế này. Lắp thêm một cái cánh vào cho nó. Ở chỗ này thì các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ có 2 cái chỗ để kết nối này, 2 cổng để kết nối. Cái thằng sử dụng là Expert, còn một thằng ở dưới là BB gì thì mình không rõ. Thì chúng ta xem lại cái chuẩn support của nó đây, support receiver Expert, iBus, BBM và DSM2. Đây là cái chuẩn của con RX nha. Con RX của các bạn có cái chuẩn này là có thể kết nối với con này được. 2 cổng dây điện cho các bạn này. Ở ngoài đây mình có một cổng dây lẻ nữa này. Rồi, dùng thêm một con FX RX2A nữa. Có 2 chuẩn. Bình thường thì sẽ dùng BBM, nhưng nó sẽ hàn vào nha. Rồi, nó lên rồi nha. Rồi, trước khi gắp lại thì phải pin với cái con RX này trước các bạn. Pin nó thì hơi khó đây. Này, nhấn giữ nha. Ok, nó chớp lại là được rồi này. Rút nguồn. Tắt RX. Cắm vô lại. Rồi, nhận nha các bạn. Rồi, cho 2 cọng vô là xong. Cái này thì mình biết để như vậy là đúng hay không nữa các bạn. Nhưng mà chắc tạm thôi chứ không có đường nào mà gắn cái đới này vào được hết trơn. Phía trước này nó có 2 con ốc này. Cái đới này á nó cũng có 2 cái kẽ, và 2 cái kẽ này nó bằng vị trí với nhau luôn, và chắc chắn sẽ dùng 2 con ốc này để cố định cái này lại, nhưng mà không có đường để dặn vô các bạn. Nó khổ như vậy đấy. Gắn cái này đỡ vậy. Mình thấy người ta cũng sử dụng dây rút mà. Nói chung là cũng chắc chứ không đến nổi đâu.
Rồi bây giờ đến phần mềm máy tính nữa, chưa có xong, chưa có bài được đâu. Rồi bây giờ là đến thiết lập phần mềm. Cái con WorkResin thì các bạn ghim một cái cổng micro USB vô đây nha, chỗ này, sau đó các bạn ghim vào máy tính. Rồi, ghim phát là nhận nguồn luôn. Lúc nãy mình ghim vô rồi thì đây chúng ta sẽ chọn là cổng cơm này, là cổng 4, xong các bạn bấm connect. Rồi đây, wow. Rồi nếu mà chưa cân bằng thì các bạn bấm vào đây để kali lại. Tiếp theo cái phần Sport này á là bên kia, bên hãng nó làm sẵn luôn, cho nên các bạn cứ giữ nguyên cho mình. Và phần tiếp theo, phần này thì bên hãng nó cũng làm rồi, nó setup đầy đủ tất cả mọi thứ rồi. Ở đây là DSOC 600 này, đầy đủ hết. Có cái phần này thì các bạn nên quan tâm này. Cái phần này lúc nãy là các bạn sử dụng con RX theo chuẩn hỗ trợ kết nối nào, đó là của mình lúc nãy là mình nói bạn là BBM đó, RX này, hoặc là cái phần này các bạn Expert. Ra đây thì nó sẽ có nhiều lựa chọn hơn. Xong, không cần phải chỉnh gì thêm nữa. Qua đây. Rồi đây. Giờ là bật cái RX test lên, ra này. Rồi. Nếu anh em nào xài cái thằng Flykai này á thì chúng ta sẽ cài đặt cái nút switch trên này nè. Đó, thì các bạn cài đặt ở đâu? Anh em bấm giữ nhấn OK nha. Rồi, qua bên setting này. Các bạn vào phần AUX này. Phần này các bạn sẽ chọn ở kênh channel 1 số 5 này, các bạn sẽ chọn cho mình là switch A này. Channel 6, channel 1 số 6 thì anh em chọn switch C. Đó, các bạn tùy chỉnh trên này này. Switch A này. Switch C này. Đó. Xong muốn lưu lại thì bấm chữ và bấm chữ C để lưu lại. Rồi. Cái này không cần làm nhiều các bạn, mấy thông số mà giữ nguyên luôn, bởi vì bên hãng nó setup sẵn cho các bạn rồi. Tiếp theo là chúng ta sẽ qua phần mod này. Cái phần này thì các bạn sẽ cài cho mình vài thứ nha. Lúc này mình cài cái còi này để dễ kiếm nhưng mà nó không có kêu nên là thôi bỏ. Ở đây các bạn cài cho mình là cái ARM. ARM là của cơ switch A này, là cái này. Các bạn thấy nó nhảy không? Đó. Cái này là nó sẽ khởi động động cơ. Tiếp theo anh em sẽ chọn cái chế độ bay. Thì ở đây nó sẽ có hai cái chế độ bay. Hero Zone này á, là chế độ cho người mới chơi. Nó sẽ bay giống mấy con flycam bình thường thôi. Và cái chế độ này á, thì nó sẽ lai một chút. Nó sẽ là vừa không cân bằng mà vừa cân bằng. Thì ở đây anh em sẽ chọn cho mình này nha. Chúng ta sẽ chọn qua UX2 luôn nè. Rồi, chế độ thứ nhất nè, gật xuống nè, là bay cân bằng. Chế độ thứ hai gật tiếp này, là qua cái này. Sau khi các bạn làm xong thì bạn nhớ save lại nha. Rồi, các bạn rút cáp ra. Đó, đồ hãng cho nên là nó setup sẵn hết trơn rồi, làm nó dễ lắm các bạn. Trừ khi các bạn mua mạch nguyên nó chưa có cái gì luôn á thì nó khó. Giờ bật thử khởi động này. Rồi ok, như vậy là xong. Giờ đem ra game bài thử cho anh em xem như thế nào nha.